Trong phim này, chúng ta sẽ tìm hiểu một số thí nghiệm về một phần rất quan trọng và thú vị của vật lý: phóng xạ. Trước tiên, một cách để xác định phóng xạ. Viên pin này được kết nối với hai đĩa kim loại có khoảng cách giữa chúng. Đó là một ống bọc ngoài cách điện. Và đây là một đĩa. Và dây dẫn này được nối với dây dẫn kia qua một ống cách điện. Dĩ nhiên, có không khí giữa hai đĩa. Một trong hai dây dẫn cũng được nối với điện kế nhạy. Không có độ lệch vì không khí giữa hai đĩa không dẫn điện và không có dòng điện nào có thể chạy qua. Nhưng giả sử ta đặt một mẫu vật chất phóng xạ phía dưới các đĩa. Một dòng điện chạy qua sự phóng xạ không thấy được từ nguồn, làm cho nó có thể phóng điện ngang qua lớp không khí giữa hai đĩa. Nếu chúng ta lấy đi nguồn phóng xạ, dòng điện biến mất. Trả nó về vị trí và dòng điện lại xuất hiện. Nguồn phóng xạ của chúng ta chứa nguyên tố phóng xạ gọi là americium-241, tạo ra những hạt điện tích gọi là hạt alpha. Một số hạt băng qua khoảng cách giữa hai đĩa và tạo ra hiệu ứng mà ta đã thấy. Bây giờ ta hãy xem điều gì xảy ra nếu ta đặt một khăn giấy mỏng bình thường lên nguồn phóng xạ. Nó hẳn đã ngưng các hạt alpha lại, vì dòng điện lại rơi xuống zero và tăng lên khi ta bỏ khăn giấy đi. Hạt alpha là các hạt nặng dễ dàng bị chặn lại trên đường đi. Đây là một dạng phóng xạ không xuyên thấu tốt lắm. Cái gì khiến cho dòng điện băng qua? Nó chính là các hạt alpha hay là hiệu ứng chúng gây ra cho không khí giữa các đĩa. Đây là một cách tìm ra sự thật. Chúng ta có cùng nguồn phóng xạ chứa americium-241 và cùng cách sắp xếp hai đĩa, nhưng lần này ta đặt chúng trong một bình thủy tinh mà ta có thể hút hết không khí ra. Một vỏ bao thiết bị kim loại sẽ bảo vệ ta khỏi thủy tinh bay nếu như chiếc bình vỡ khi nó bị rút chân không. Chúng ta cũng kết nối tương tự như trước. Dòng điện vẫn chạy qua như trước. Liệu dòng điện vẫn còn nếu ta hút hết không khí giữa hai đĩa? Chúng ta hãy dùng bơm chân không để tìm hiểu. Hạt alpha vẫn chạy thành dòng từ nguồn phóng xạ, nhưng hãy nhìn xem, dòng điện ngưng ngay. Không có không khí, phóng xạ không thể khiến cho dòng điện chạy. Không có không khí, không có điện. Những hạt alpha phóng xạ tạo ra dòng điện vì chúng tác động lên không khí giữa hai đĩa, tạo ra các ion tích điện mang dòng điện. Để không khí vào và dòng điện lại xuất hiện. Cắt một khối CO2 rắn dùng trong một phòng mây khuếch tán. Đây là một thiết bị giúp ta có thể thấy được phóng xạ. Ví dụ như các hạt alpha mà tác động của nó ta đã được thấy trong thí nghiệm vừa rồi. Tiếp xúc với đĩa kim loại ấm hơn sẽ gây ra những âm thanh kỳ lạ này. Ta đổ cồn lên.
Một đĩa với nỉ phía trên. Nhiều cồn hơn để thấm ướt tấm lót. Một ống thủy tinh hình trụ. Một cái nắp với một miếng lót thấm cồn khác phía dưới. Trong bình này chúng ta sẽ đặt một cái que có ít radium-224 phóng xạ ở đầu, một nguồn phóng xạ alpha khác. Đừng lo lắng mục đích của những nối tiếp điện vào lúc này. Bạn sẽ hiểu được vào phần sau. Bây giờ bật một đèn lên. Trong bình thủy tinh nó lạnh dần từ trên xuống dưới vì CO2 rắn ở dưới. Hơi cồn chìm dần xuống dưới từ lớp lót phía dưới nắp. Những hạt alpha chạy ra từ kim đập vào những nguyên tử trong bình và biến chúng thành các ion tích điện. Cồn ngưng tụ hình thành dưới dạng hạt lỏng trên những ion này và vì thế thể hiện đường đi của các hạt alpha. Forms liquid droplets on these ions and so reveals the paths of the alpha particles. Chúng ta đang nhìn vào những vệt của hạt alpha bắn ra đủ hướng từ nguồn phóng xạ. Các vệt chìm dần xuống phía dưới bởi các hạt chất lỏng rơi xuống do trọng lực. Hãy nhìn xem, đây là phóng xạ đang tiếp diễn. This is radioactivity in action. Trong thí nghiệm thứ ba, chúng ta sẽ khảo sát một yếu tố quan trọng của các chất phóng xạ. Phóng xạ từ từ giảm xuống và phân rã theo thời gian. Chúng ta sẽ xem xét một chất phóng xạ phân rã cụ thể. Đây là một máy đếm, một thiết bị đo dựa vào cùng nguyên tắc chúng ta đã đề cập từ đầu phim. Các phân tử phóng xạ tạo ra một loại khí bên trong trở nên dẫn điện. Mỗi hạt sẽ gây ra một click. Bây giờ nó đang đo phóng xạ nền. Phóng xạ tự nhiên luôn hiện diện từ các vật liệu khác nhau quanh ta và từ các tia vũ trụ. Bộ máy này sẽ đếm số lượng click cho chúng ta trong 1 phút. Con số hiện ra ở góc bên trái phía trên đây. Trong vòng 1 phút. Nó đếm được 14 lần trong vòng 1 phút. Bạn có thể đọc được theo thí nghiệm. Đây là một nguồn neutron ta sử dụng để tạo ra nguyên tố phóng xạ. Nguyên tố indium dưới dạng lá kim loại được đặt bên trong. Bây giờ, sau nhiều giờ, nó chứa chất đồng vị phóng xạ của indium, tạo ra những hạt tích điện gọi là hạt beta, nhẹ hơn hạt alpha. Nghe nhé. Chúng ta sẽ bảo vệ máy đếm khỏi tất cả các phóng xạ nền bằng cách sử dụng những khối chì này, rồi đo phóng xạ cứ mỗi 15 phút khi indium này phân rã. Chúng ta bắt đầu lúc 9 giờ. Nếu bạn muốn làm thí nghiệm này, hãy ghi lại thời gian. Chúng ta hãy xem có bao nhiêu số trong 1 phút, tức bao nhiêu hạt beta được phóng ra. Đây, 536 lần 1 phút. Chín giờ 15 phút sau. Bây giờ còn 478 lần 1 phút. Phóng xạ đang phân rã. 9 giờ 30.
363 lần một phút. counts 62 lần một phút. Sau đó bạn có thể vẽ một biểu đồ với các kết quả này để cho thấy phóng xạ phân rã như thế nào. Bạn thể hiện số lần một phút trên trục tung và thời gian tính theo giờ trên trục hoành. Có những điểm, và đây được gọi là đường phân rã. Tất cả các nguyên tố phóng xạ đều có cùng một đường phân rã. Nó được gọi là đường số mũ, mặc dù một số phân rã chậm hơn một số khác. Số đếm nền chúng ta đo được thể hiện bằng đường chấm, và bạn có thể thấy phóng xạ của mũ đang tiến đến giá trị nền chỉ sau vài giờ. Đó là một đồng vị sống ngắn ngủi. Đây là một lò phản ứng hạt nhân thí nghiệm ở phòng thí nghiệm Harwell tại Viện Năng lượng Nguyên tử Anh Quốc. Một trong những ứng dụng là thực hiện tất cả các loại thí nghiệm về tác động của phóng xạ lên các nguyên liệu khác nhau cho ngành nguyên tử. Trong một lò phản ứng, đây là một mô hình mặt cắt, có nguyên tố làm nhiên liệu, sắp xếp sao cho các phản ứng nguyên tử xảy ra, sinh ra nhiệt. Có nhiều phóng xạ bên trong lò phản ứng, vì thế cần phải có nhiều lớp vỏ bọc xung quanh nó. Một lớp chì dày chừng 10 cm để ngăn phóng xạ gamma, và một lớp bê tông dày chừng 2 mét xung quanh để ngăn các hạt gọi là neutron không thoát ra ngoài. Đây là một trong những lon chứa nhiên liệu hạt nhân cho lò phản ứng. Ở đây là uranium. Trước khi sử dụng thì cầm nó vẫn an toàn. Nhưng khi nó được bỏ đi vì nhiên liệu hạt nhân đã dùng hết, đó là chuyện khác. Họ đang dời một nguyên tố nhiên liệu đã dùng hết. Nó phóng xạ rất nguy hiểm đến độ nó cần những bình chứa khổng lồ, trông nó giống như một tên lửa không gian để mang nó ra. Nó nặng 21 tấn và có lớp vỏ thép và chì dày, tất cả chỉ để chứa chỉ một lon với một lượng khá nhỏ nhiên liệu này. Nguyên tố hạt nhân đã qua sử dụng phóng xạ rất tích cực này được đưa đến một tòa nhà đặc biệt. Nó được cất ở đó trong chừng 1 năm để cho phóng xạ phân rã. Nó sẽ nhỏ giọt qua lỗ tròn nhỏ đó vào một bể nước sâu. Nó rơi vào đây. Độ sâu của lớp nước bảo vệ cho những công nhân ở trên khỏi phóng xạ gamma. Các tia gamma giống tia X, chỉ khác là sóng của chúng ngắn hơn và thâm nhập nhiều hơn. Bây giờ 2 phần đầu lon được cưa đứt, tất cả đều tiến hành bởi điều khiển từ xa và dưới nước. Để lại phần giữa chứa nhiên liệu đã qua sử dụng vẫn còn phóng xạ. The can is now passed through to the storage pond, where it will remain until its radioactivity has greatly decayed and it's no longer so dangerous. Here it comes. Nó sẽ được giữ thẳng đứng ở dưới đáy. Tất cả những cẩn trọng này cho thấy một trong những khó khăn của việc sử dụng lò phản ứng hạt nhân. Chất thải sinh ra không thể được thải ra đơn giản, mà cần phải được xử lý thận trọng, dù nó có thể được tái sử dụng lại, được dùng lại trong ngành công nghiệp hạt nhân. Tia gamma không thấy được thoát ra từ những nguyên tố đang phân rã này trở nên cực kỳ nguy hiểm đối với sinh vật sống. Thực tế, phóng xạ ở phía dưới đáy hồ hoàn toàn có thể gây chết người nếu chúng ta bị nó tác động trực tiếp. Nó mang đến một hữu ích khác cho chúng ta từ chất thải hạt nhân đang phân rã này. Những thùng này chứa các dụng cụ giải phẫu cần được tiệt trùng. Chẳng hạn các ống xi lanh nhựa này sẽ bị hỏng nếu xử lý nhiệt.
Chúng được hàn kín trong các bịch ni lông, cho vào các bình và đưa xuống hồ. Khi bình đến gần các nhiên liệu đã sử dụng, nó sẽ bị tác động bởi phóng xạ gamma. Nó giết các vi trùng hiện diện, khiến cho các dụng cụ trở thành vô trùng và có thể được giữ an toàn trong các bao ni lông cho đến khi nào cần. Tuy nhiên không được để chúng quá lâu, nếu không phóng xạ sẽ làm hỏng vật liệu của các thiết bị. Phóng xạ gamma có thể phương hại đến nhựa. Bình được lấy lên sau chừng 24 giờ đồng hồ. Những đồ đựng bên trong không bị nhiễm xạ, và đây là một ứng dụng rất hữu ích của phóng xạ gamma. Thời điểm nhãn trên bình chuyển từ vàng sang đỏ là lúc bình đã hấp thu vừa đủ lượng phóng xạ. Phóng xạ là chất nguy hiểm. Quan trọng là mọi người hiểu đầy đủ vấn đề để có thể đánh giá được khi nào nên sử dụng nó thì có lợi, và khi nào thì nó có thể trở thành kẻ thù của chúng ta.